Rồi, chất béo là mình biết là cái gì rồi, cái gì. Đầu tiên là mình sẽ nói về định nghĩa về chất béo này, cháu đọc nhá. Chất béo hay còn được biết đến với tên gọi là lipid, tức là tiếng Anh, là một trong những nhóm chất dinh dưỡng quan trọng cho cơ thể. Chúng là thành phần chính của sữa, bơ, mỡ động vật, thịt và dầu ăn. Và chất béo chính là nguồn cung cấp và trao đổi chất ở hầu hết các sinh vật, giúp cơ thể dự trữ năng lượng, chống thấm và cách nhiệt. Không thấm. Chống thấm và cách nhiệt có nghĩa là những người nào mà cái lớp mỡ dày ấy. Thì không cảm thấy rét mà, Đúng nhưng rồi, mà nóng, đúng, bốc. đúng đấy. Và chất béo chính là một trong năm cái nhóm chất dinh dưỡng mà cơ thể cần, đúng không? Số 1 là nước, 2 là đạm, 3 là chất béo, 4 là vitamin khoáng chất và 5 là chất bột đường, đúng không ạ? Thì chất béo là một trong những cái nhóm chất mà được xếp vào gọi là đa lượng. Đa lượng thì nó gồm có bột đường này, chất đạm và chất béo. Còn vitamin khoáng chất thì gọi là chất vi lượng. Đấy, thì đấy là chất béo nhá. Bây giờ chất béo nó có rất nhiều vai trò, cháu đọc cho bác nghe này. Thứ nhất là nguồn cung cấp năng lượng, tức là trong những cái nhóm chất đa lượng mà cung cấp năng lượng cho mình ấy, thì chất béo là cái chất mà cung cấp nhiều nhất. Ví dụ như 1 gam chất đạm hoặc 1 gam bột đường nó chỉ cung cấp 4 calo thôi, nhưng 1 gam chất béo cung cấp 9 calo. Vậy có nghĩa là năng lượng đến từ nhóm chất béo nó sẽ là nhiều nhất. Cho nên là muốn mà béo nhanh ấy, thì mình cứ ăn nhiều những cái món như chiên xào rán nướng này, đúng không? Món thịt mỡ ấy, thì nó béo rất nhanh, bởi vì năng lượng của cái chất béo là gấp đôi của đạm và bột đường. Chất béo là nguồn dẫn truyền năng lượng lớn nhất trong cơ thể này. Chất béo giúp cơ thể hấp thu và sử dụng một số vitamin, đặc biệt là vitamin tan trong dầu mỡ. Thế thì vitamin nó chia làm hai nhóm các bác ai nhá. Nhóm số 1 là tan trong nước, ví dụ nhóm B hoặc nhóm E hoặc C, vitamin ấy, thì đấy gọi là tan trong nước. Nhưng mà nó có 4 vitamin là nó chỉ tan trong môi trường dầu mỡ thôi, đấy là A, D, K và E. Đó. Vậy là có nghĩa khi mà muốn hấp thu được cái loại vitamin này thì mình cần phải ăn cùng với chất béo. Ví dụ như bây giờ cà chua là có vitamin gì ạ? À, A, mà nếu sốt cà chua mà không cho thì coi như là không, dầu mỡ không. thì nó sẽ không hấp thu được vitamin A trong cà chua. Vậy là chất béo nó chính là cái chất mà nó sẽ hỗ trợ để hấp thu 4 cái loại vitamin này. Chưa? Tiếp, chất béo tham gia cấu trúc và sửa chữa các mô thần kinh. Não là có 60% là chất béo. Các dây thần kinh có sự tham gia của chất béo. Cho nên nói về về trí não này, là chất béo có vai trò cực kỳ quan trọng. Chất béo tham gia cấu tạo nên các hormone giúp kiểm soát huyết áp, hệ miễn dịch, sự sinh trưởng và đông máu. Tham gia thành phần của màng tế bào. Chất béo giúp làm ẩm da và làm cho da mềm mại. Cho nên là những người làm béo thì da rất là mỡ màng, đúng không? Và đôi những người gầy thì da khô, khô khốc, đúng không? Chất béo giúp làm trơn các khớp ạ. Trơn khớp tức là cái khớp của mình, giữa hai cái khớp này nó có một cái gọi là dịch, chất nhầy ấy, thì chất béo chính là tham gia vào làm cho cái trơn khớp, chống thoái hóa khớp và chống khô khớp. Chất béo tăng cường hệ miễn dịch và tăng sức đề kháng, và chất béo giữ ấm cho cơ thể, đúng không? Vậy thì đây là tất cả những cái này gọi là vai trò của chất béo. Thế theo bạn thì nếu mà nhiều vai trò này, chất béo quan trọng hay rất quan trọng? Quan trọng thôi, chứ còn nó phải có cái tỷ lệ hợp Đúng rồi, lý. có nghĩa là mình đầu tiên mình phải công nhận là thằng này nó quan trọng, đúng không? Còn đâu cái câu chuyện là kể cả đạm nó cũng thế, quan trọng hay không quan trọng đó. Cái việc mình bổ sung bao nhiêu nó phải phải phù hợp chứ, đúng không? Nhưng mình khẳng định là cái đây là một trong những nhóm chất đa lượng có vai trò cực kỳ quan trọng. Nào là não này, đúng không? Nào là mắt này, nào là khớp này, đúng không? Nào là rất nhiều những cái thứ trong cơ thể của mình đều cần có vai trò của chất béo. Chưa? Thế bây giờ chất béo thì nó cũng chia là làm hai loại là tốt và xấu. Đấy, thì bây giờ chị đi, trước khi đi vào chi tiết thì bác nhìn hình này bác có thấy không? Cái bên này là tốt, cái bên này là xấu, thì bác thấy sự khác biệt giữa tốt xấu là thế nào? Bên này nếu mà Đây là tốt, đây là xấu. bên này là một số thực vật này, mọc ở có màu, Dạ, ví dụ màu xanh kia, màu hay đây. Còn động vật thì động vật là thịt trắng vâng, và cá tôm này. rồi.
Còn bên xấu này Bên là xấu bác này nhìn thấy là là món toàn gì? cái loại gì có chiên, qua chiên. À, đúng không, thức Ừ, ăn nhanh, thức ăn này. pizza này, đúng không, bim bim này, bánh mì kẹp này, đúng không, khoai tây chiên này, đúng không, mấy cái loại chiên chiên này này, đúng chưa? Có nghĩa là xấu với tốt đấy là mình quan sát thấy cái sự khác biệt của nó nằm ở một cái nữa, đấy là phương thức cái chế biến, Nước chế biến. Ừ. cách nấu, Ừ. được chưa? Bình thường những cái thực phẩm này nó cũng tốt mà. Ừ. Bánh mì thì từ cái hạt lúa mì hạt kia nó tốt không, đúng không? Đúng, đúng. Hoặc là từ khoai, ví dụ đây là bim bim làm từ khoai tây thì đầu tiên củ khoai tây Khoai nó cũng tây tốt ngon mà, tốt này. đúng Ừ. không? Đó, cho nên là cái nguyên liệu thì đều là tốt cả, thế nhưng mà cái cách chế biến nó sẽ biến cái thức ăn ấy thành xấu, đúng không ạ? Đó, và chất béo xấu nhá, chất béo xấu này, cháu đọc này, chất béo xấu hay chất béo bão hòa chủ yếu có động vật các loại thịt, ví dụ thịt bò, thịt lợn, cừu, gà đen và da của gia cầm, da gà, da vịt, da ngan ngỗng ấy, mỡ lợn, được chưa ạ? Ừ. Các sản phẩm từ sữa có hàm lượng chất béo cao, thực phẩm từ sữa giàu chất béo, ví dụ sữa nguyên chất, bơ, phô mai, kem, Ừ. đấy là chứa chất béo xấu. Ngoài ra dầu nhiệt đới thì có dầu dừa, dầu cọ, bơ, ca cao. Dầu thực vật mà mình hay dùng hàng ngày ấy, đi siêu thị mua ấy, thì đó cũng là chất béo tốt, nhưng mà cái loại dầu thực vật mà nó lấy từ những cái loại cây nhiệt đới ấy, dừa cọ, Mình không ăn cái này bao giờ. yeah, Về đây không. thì nó là, nhưng mà một số món ăn người ta dùng dầu dừa để chế biến, đúng không, thì vẫn là xấu. Ừ. Đấy, thì loại axit béo này gây tắc mạch, xơ vữa động mạch và các bệnh tim mạch, nên hạn chế sử dụng. Nhá, thì đây là gọi là chất béo xấu, và nó chủ yếu nằm ở cái mỡ động vật. Và cháu chia sẻ với bác vai thêm một cái chi tiết là cái thân nhiệt của cái động vật là của con vật đấy, là thông thường nó sẽ nóng hơn thân nhiệt của cơ thể mình. Ừ. Thế thì vậy khi mình ăn những cái mỡ của những con này mà nó đưa vào người mình, nó đang từ chỗ nóng hơn mà nó đi vào người mình là cái chỗ mát hơn, thì mỡ đấy nó sẽ có xu hướng gì? Nó chưa đồng lại. Đúng, nó sẽ Ừ. bị đông lại, đúng không? Ừ. Và nó chui vào mạch máu của mình mà nó đông lại thì Ừ. nguy hiểm, đúng không ạ? Cho nên là mình phải hiểu tại sao người ta bảo cái chất béo mà nó đến từ những cái con vật này này tại sao nó không tốt, là nó có lý do. Ừ. Có nghĩa là ở người nó thì cái thân nhiệt của cái Nó con động vật cả. nó cao hơn, nhưng khi cái mỡ đấy mà nó chuyển vào người mình thì mình nhiệt thấp hơn mà, Thì là hấp thì thu. đang ở nhiệt độ cao thì mỡ nó lỏng, nhưng nó vào người mình nhiệt độ thấp thì sao, thì nó đông lại. Mà mỡ nó mà chui vào mình mà đông lại thì nó sẽ gây ra mạch máu của mình là sơ vữa đó, đúng không? Từ đó là huyết áp, tim mạch, thì là xơ vữa động mạch và các bệnh về tim mạch. Chưa ạ? Chất béo xấu ngoài ra cái loại xấu nhưng mà nó còn xấu hơn nữa cơ, đấy là chất béo chuyển hóa, tiếng Anh nó gọi là trans fat. Chuyển hóa là có nghĩa là gì? Có nghĩa là nó bị chuyển cái dấu hiệu hóa học của nó. Bình thường có thể nó là chất béo tốt, nhưng mà do cái cách chế biến, và cụ thể ở đây chính là ở nhiệt độ cao, nó phá vỡ cái công thức hóa học của cái chất béo tốt đấy, nó chuyển thành gọi là chất béo chuyển hóa. Đấy, ví dụ thức ăn chiên như là khoai tây chiên, bánh rán, thức ăn nhanh chiên, những cái đồ mà chiên như cổng trường cổng chiếc lên, mấy cái đồ chiên mà chảo mỡ nó sôi sùng sục lên đấy thì đấy chính là chuyển hóa. Bơ thực vật, bánh nướng, ví dụ bánh free, bánh ngọt, bánh gato, chưa? Thực phẩm mà ăn nhanh ăn nhẹ ấy, đây này bác nhìn này, mì tôm này, bánh biscuit này, đồ chiên này, ví dụ thịt quay, thịt chiên này, thức ăn nhanh là đây là khoai tây chiên và mấy cái đồ rán rán chiên chiên này này, Ừ. snack bim bim, thì đấy là những cái đồ chiên mà người ta có cái xu hướng dùng dầu mỡ chiên đi Chiên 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 lại lại đúng không? nhiều lần, Ừ. đúng không? Ví dụ mình ra mình xem những cái cửa hàng bán những cái vỉa hè người ta bán những cái đồ chiên ấy, có bao giờ người ta chiên một lần người ta đổ mỡ đi đâu, Ừ. chiên đến bao giờ cạn đi rồi và mỡ được đen xì rồi người ta mới đổ đi, thì cái đấy chính là chất béo chuyển hóa. Chất béo chuyển hóa có hại cho sức khỏe, có thể gây nên bệnh tim mạch, ung thư, nên loại bỏ nó ra khỏi các bữa ăn. Tức là có hai loại xấu nhá, xấu này là xấu là như kiểu từ động vật, mỡ động vật, Ừ. đúng không? Nhưng cái loại tệ hơn nữa đấy chính là có thể nó là từ thực vật, từ tốt, dầu thực vật ấy, hoặc là dầu ô liu, mà do cái cách của mình nấu nướng chế biến nó làm cho nó sinh nhiệt, làm cho phá vỡ cấu trúc hóa học của cái chất béo, nó trở thành chất béo xấu hơn nữa. Đó. Và khi những cái béo xấu này mà nó vào mạch, nó vào người mình, nó vào mạch của mình,
thì nó sẽ làm cho tăng mỡ nội tạng lên, nó làm cho tăng mỡ máu lên, nó sẽ làm cho mạch máu của mình hình thành những cái mảng xơ vữa làm đó. Còn chất béo tốt, chất béo xấu thì làm tăng nguy cơ bệnh tim mạch, nhưng mà chất béo tốt thì nó lại cải thiện mức cholesterol trong máu, giảm nguy cơ mắc bệnh tim mạch. Đấy, bác hình dung là cái chất béo xấu ấy, nó giống như kiểu là nó đi vào nó dọn cái thằng xấu rồi. Đó. Dầu cải, dầu ô liu, trái bơ, các loại hạt, hạnh nhân, đậu phộng, hạt điều, đúng không ạ? Đấy, thế thì có cái sự quan sát nha bác Oai nhé. Ở nhiệt độ phòng bình thường thì cái chất béo xấu nó sẽ có cái hình thái là sệt sệt và đông đặc. Ví dụ như mỡ mỡ lợn, mình rán, mỡ bò, mỡ huyết, và ở nhiệt độ vừa phòng bình thường hoặc mát mát mùa đông ấy là nó sẽ có cái hình là nó đặc, nó sệt. Nhưng mà cái chất béo tốt thì nó có cái đặc điểm nhận dạng đấy là lỏng. Kể cả cái dầu ô liu, dầu ăn mà bác cho vào tủ lạnh nó cũng không đông đặc, nó lỏng, được chưa ạ? Thì cái sự phân biệt bằng mắt thường của tốt với xấu đấy là rất là lỏng. Nên là cái dầu dừa, dầu cọ tại sao nó lại được xếp vào nhóm chất béo xấu, bởi vì cái dầu dừa nó sệt sệt, nó màu trắng ấy. Có thấy không? Bác có bao giờ nhìn thấy dầu dừa không? Chưa nhìn này. Đấy, dầu dừa nó sẽ đặc sệt sệt như thế. Thì cái đặc điểm phân biệt mắt thường ấy là những cái gì mà nó nhìn ở nhiệt độ bình thường hoặc là ở nhiệt độ mát mà nó hệt lại, nó đặc lại thì đấy là chất béo xấu. Còn đâu nó ở nhiệt độ bình thường nó vẫn dạng lỏng hoặc là cho vào tủ lạnh nó vẫn không đông đặc ấy, thì đấy gọi là chất béo tốt. Được chưa? Đó, thế bây giờ bác thấy này, thông thường bây giờ chế độ ăn của mình thì mình hay ăn xấu hay tốt đấy? Hay ăn xấu. Hay ăn xấu, vì cái món thức chế Nó béo tiện. xấu là nó sạch, ngon đúng không? Chế biến Ngon miệng, và nó rất là sẵn, và số 2 số 3 là nó rất là rẻ, đúng không? đúng rồi. Thường là vẫn dùng, người ta hay dùng các cái món đấy. Rẻ tức là ngon này, rẻ và rất là sẵn, đúng không? Nhưng mà những cái này chứa chất béo tốt này thì đắt. Bây giờ cá hồi xịn vào tiền cân 600-700 nghìn, đúng không bác? Rồi những cái hạt này hàng, nếu mà mua cân là tính hàng trăm thôi, đúng không ạ? Thì những cái chất béo tốt này, thứ nhất là nó không sạch, thứ hai là đó, nếu nói về ngon nó cũng chẳng ngon lắm so với mấy cái thằng đầu kia, đúng không? Và cái nữa là nó giá nó mắc, đúng không ạ? Cho nên là mình không hay ăn, đúng không bác? Bác để ý mà xem trong khẩu phần ăn của bác, cái hạt này mình có ăn mấy đâu, đúng không? Những loại cá chứa chất béo tốt như cá hồi, cá mòi, cá thu, cá trích hầu như không, đúng không? Mình ăn cá đồng nó không có chất béo tốt. Nữa là cái loại ví dụ dầu thì mình cũng chỉ mua dầu ăn là bình thường thôi, chứ mấy khi mình mua dầu ô liu, cái chai dầu ô liu mà nó cứ nhỏ nhỏ xinh xinh này bác là hơn 100.000, cái tí tẹo này này, thì đấy là cái loại dầu chứa chất béo tốt thì nó đắt, đúng không bác? Thế thì mình biết rồi là béo xấu thì nó vào nó làm tắc mạch, nhưng mà béo tốt nó sẽ vào, nó sẽ dọn dẹp cái lòng mạch của mình. Cho nên là bây giờ cơ thể của mình để thừa cân thừa mỡ chắc là do cái tỷ trọng chất béo xấu nó nhiều. Vậy bây giờ để mà một trong những cái phương thức xử lý béo xấu ấy là mình kiểm soát cái chế độ ăn, nhưng nếu mà để tăng tốc hơn nữa thì mình thừa béo tốt lắm. nhà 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 bác là bọn nó cứ mua các cái loại này nhưng mà bác lại không ăn, nó bảo chúng mày thích thì mày ăn, thế là cái mình là ăn đi. Đấy nên là Đúng là nó rất hay mua các cái loại hạt, rất nhiều loại hạt. đây là Rồi rồi. cháu là trong cái chế độ ăn hàng ngày của cháu là cũng rất ít ăn những cái thực phẩm này. Thì cháu dùng cái viên của cái ông đạt giải Nobel về cái bộ tim mạch ấy, là cái này chính là cái chất béo tốt omega 3. Đấy, đấy là cung cấp omega 3. Vì là những cái thực phẩm chứa chất béo tốt hàng ngày cháu cũng không ăn, không ăn. Có một thực trạng như này bác Oai nhé, là chất đạm hoặc là vitamin khoáng chất mình bổ sung rất dễ từ thức ăn hàng ngày, bởi vì vitamin khoáng chất là rau củ quả hoa quả, đúng không? Còn chất đạm thì cứ thịt, mình ăn được thịt là mình ăn thịt, đúng không? Nhưng riêng cái thằng chất béo tốt này, là hàng ngày nếu mình muốn ăn là mình phải ăn mấy cái món thì mới có. Còn thức ăn hàng ngày hiện tại của mình bác đang ăn không có đâu, đúng không? Thì có nghĩa là bây giờ là mình đang, cái chế độ ăn của mình nó quá nhiều thừa chất béo xấu, còn cái chất béo tốt là làm gì có ăn đâu mà có, đúng không? Từ thực phẩm thông thường thì bác sẽ phải ăn, thứ nhất là các loại cá mà cá biển như cháu vừa đọc, số 2 là phải ăn những cái loại hạt, số 3 là phải dùng những cái loại
dầu thì nó mới có chất béo tốt omega 3. Nếu mà chiên là phải dùng Không, nhưng mình cũng chỉ đánh bây dầu giờ không chiên mà dùng cái này nó cũng thành chất béo quá. dầu trộn ăn Trộn, dầu trộn salad, trộn salad chứ Vâng. không chiên. Hoặc là nếu không cái tí nữa sẽ hướng dẫn cách chế biến. Nếu mà vẫn dùng cái này mà vẫn muốn thích nấu thì sẽ phải thay đổi cái cách, thay đổi thời điểm đưa dầu vào. Đó, nên là đôi khi có tiền nhưng mà trộn nhiều cái món, có tiền nhưng chưa chắc đã được ăn cái tốt đâu, được thành hỏng hết. Mang dầu ô liu mà chiên rán thì khác gì là mỡ lợn rán, đúng không ạ? Đấy nhá, đây là tốt này. Thực trạng là ăn thừa béo xấu, ăn thiếu béo tốt, đúng không? Thiếu kiến thức về chất béo, bổ sung không đúng cách, đúng không ạ? Đi có tiền mua dầu ô liu các thứ về dùng đi chứ, đúng không? Nhưng mà không biết dùng đúng cách là vẫn dùng béo xấu như thường. Chế biến sai cách làm chất béo tốt chuyển thành béo xấu, nó nói đúng chưa? Món ăn chứa chất béo xấu tràn lan, đúng không? Tràn lan luôn, đấy là thực trạng. Hậu quả này, ăn nhiều béo xấu thì thừa mỡ nội tạng, thừa cân béo phì, mỡ máu cao, có phải không ạ? Bởi vì lúc đầu mình nói là về mức năng lượng so với hai nhóm kia thì chất béo mang năng lượng gấp đôi, đúng không? Năng lượng nhiều thì nó sẽ tích mỡ chứ sao nữa, đúng không? Đây các nhìn đây, có phải mạch máu đây không? Cái đám vàng vàng này chính là cái chỗ mỡ xấu, mỡ xấu là mỡ động vật đây này, nó đi vào đây, nó đông đặc lại, nó đóng bánh này, nó bám vào những cái mảng này các mắc các bệnh về huyết áp, tim mạch, tai biến, đột quỵ, nhồi máu cơ tim, đúng không? Bây giờ tự dưng có một cục nó chèn vào giữa mạch máu này thì nó trở hẹp, rồi nó trở thế nọ thế kia, đúng không? Huyết áp là gì? Huyết áp là áp lực dập lên thành mạch nó tăng. Thế tại sao nó phải bị áp lực? Bởi vì nó có những cái vật cản này này, không chưa? Thiếu chất béo tốt nên da xấu, móng tóc dễ bị gãy rụng, mắt mờ, trí não chậm chạp. Vai trò của chất béo tốt, tí nữa cháu sẽ cho bác đọc quyển về của bác sĩ Lượng, viết về các cái nhóm chất, và trong đấy nó có bác ấy nói về chất béo. Đó, giảm miễn dịch. Vai trò của chất béo là tăng cường miễn dịch mà, đúng không ạ? Đấy, thế thì nếu như mình không ăn đủ chất béo tốt, mình ăn thiếu chất béo tốt, mình ăn thừa béo xấu thì đây chính là hậu quả, đúng không ạ? Và ít nhiều là bác Oai cũng đã dính một vài những cái hậu quả rồi, đúng không? Thừa mỡ này, mỡ nội tạng này, đúng chưa? Thừa cân này, mỡ máu cao này, đúng không? Huyết áp này, mỗi là chưa tai biến này, đúng không? Đấy, hậu quả nhá. Thế bây giờ xem thử một cái hậu quả về tim mạch. Cái này hôm trước là mình xem rồi, hôm nay xem lại. Mạch máu chính là nguồn mạch của sự sống, vì nó giúp máu vận chuyển oxy, chất dinh dưỡng, hormone và chất thải cho cuộc sống chúng ta. Tổng chiều dài của mạch máu trong cơ thể con người lên đến 160.000 km, đủ để quấn quanh trái đất 2 vòng rưỡi. Các chất thải trong máu như mỡ máu và đường máu bắt đầu tích tụ trong cơ thể từ độ tuổi 20 và tạo thành mảng bám trên thành mạch máu. Việc này làm cho các mạch máu trở nên xơ cứng, giảm sự đàn hồi và dễ vỡ. Một số các mảng bám có thể vỡ ra, hình thành các khối cục trong máu và dần làm nghẽn mạch máu. Khi mạch máu bị hẹp đi, tim cần phải bơm máu mạnh hơn, dẫn đến huyết áp tăng cao. Điều này tổn hại đến mạch máu. Nếu khối cục trong máu làm nghẽn máu chảy đến não, nó sẽ làm tế bào não ngưng hoạt động dần. Khi tình trạng này trở nên nghiêm trọng, có thể dẫn đến đột quỵ. Nghe kém, đọc kém, nhận thức kém. Nếu khối cục trong máu làm nghẽn máu chảy đến tim, có thể dẫn đến bệnh tim. Nếu bạn không sơ cứu để làm thông sự tắc nghẽn này trong 3 giờ, thì 90% các tế bào ở tim bị thiếu oxy và dẫn đến tử vong. Bệnh tim mạch là nguyên nhân số 1 gây ra tử vong trên toàn cầu. Theo Tổ chức Y tế Thế giới tháng 9 năm 2014, một trong 4 nguyên nhân gây ra tử vong tại bệnh viện là do nhồi máu cơ tim hay đột quỵ. Làm thế nào để máu lưu thông tốt và tránh bị nghẽn? 1. Dùng thuốc điều trị. Chất ức chế ACE làm giãn nở các mạch máu, hay aspirin giúp làm loãng máu. 2. Phẫu thuật nong động mạch vành. Trong phẫu thuật, bác sĩ sẽ ghi tê vùng da dưới bẹn, sau đó luồn ống dẫn vào mạch máu thông qua vị trí đó và điều chỉnh ống đến mạch máu bị nghẽn. Kế tiếp, một ống dẫn cùng thiết bị nong được bao bên ngoài quả bóng và được đặt trên các dây dẫn, rồi chèn vào động mạch bị thu hẹp. Khi thiết bị đã vào đúng vị trí, quả bóng sẽ được làm phồng lên, mở rộng giá đỡ, làm động mạch giãn rộng, giúp máu lưu thông bình thường. Quả bóng sẽ xì hơi và được rút ra, để lại giá đỡ giữ cho động mạch luôn được giãn rộng.
3. Phẫu thuật tạo đường dẫn. Các bác sĩ phẫu thuật sẽ rạch một đường và mổ tại phần xương ức và lồng ngực để dụng cụ được đưa đến tim. Cơ thể được nối với máy tim phổi. Bác sĩ phẫu thuật sẽ loại bỏ một mạch máu khỏe từ chân và ghép một đầu của mạch máu này vào động mạch, trong khi đầu kia được khâu vào động mạch ngay phía sau chỗ bị nghẽn. Đường dẫn này dẫn máu lưu thông vòng qua nơi bị tắc nghẽn. Sau phẫu thuật có thể cần sốc điện nhẹ để kích hoạt tim hoạt động trở lại. Có giải pháp tự nhiên nào để thay thế mà không cần dùng đến thuốc hoặc phẫu thuật và không nguy hiểm đến tính mạng? Đấy, cho nên là tốt nhất là đừng để nó tắc thì hay hơn, đúng không? Chứ còn dính vào những cái này thì tốt của mình người. Đấy là hậu quả bác nhá. Rồi bây giờ tiếp theo mình thử xem thêm một cái về mỡ nội tạng nữa đi. Đây. When you eat more than you need to and aren't as active as you should be, fat doesn't just build up around your waist. A toxic fat also builds up around your vital organs, releasing dangerous levels of chemicals that bring heart disease, diabetes, and cancer closer. Contains red blood cells, which deliver oxygen to the heart muscle, known as the myocardium. It also contains fats or lipids, known as low-density lipoproteins, or LDL cholesterol. Atherosclerosis begins when LDL cholesterol accumulates in the arterial wall, forming a plaque. Over time, the plaque becomes larger. Some plaques never obstruct the coronary blood flow. The patient with asymptomatic coronary disease has no chest pain and no myocardial ischemia. A plaque can enlarge to the point that the blood flow is compromised. Heart attacks, certain cancers, osteoporosis, diabetes. The major diseases of our society may be caused in part by what we eat. And all this fat had oozed out into his blood and actually turned his blood fatty. The next morning, we took Mr. Phillips to the operating room, and I put him to sleep, and the surgeon opened up his chest. And from these arteries, he began pulling out yellow, greasy deposits of fatty material called atherosclerosis. This is a beautiful example of what atherosclerosis looks like. There it is. And I'm going to just gently tug on this now. I love it. It's a little hard to pull. Dr. Coupot, if you could give a little pull too. We'll see if we can get this thing out. We are just holding our breath so that you will finish the case. There it is. America's #1 killer right there before your eyes. Fat around your waist is bad, but toxic fat around your vital organs is worse. Rồi, đấy là hậu quả. Giải pháp thứ nhất là có kiến thức phân loại chất béo tốt xấu, được chưa ạ? Thì bài này chính là giúp mình phân loại tốt xấu. Đặc điểm nhận dạng đấy là dạng rắn và dạng lỏng, đúng không? Chế biến thì ăn sống, ăn trộn thì nó sẽ còn là chất béo tốt, còn đâu ra đã nấu ở nhiệt độ cao thì xấu. Thứ hai là có kiến thức về nguồn gốc các loại chất béo, đúng không? Từ động vật và từ thực vật. Có kiến thức về bổ sung chất béo như thế nào cho tốt cho cơ thể. Đó. Thì đấy là giải pháp là tổng thể, nhưng cụ thể nó là cái gì? Thì chất béo nó có nguồn gốc từ động vật và thực vật. Động vật thì là mỡ hay là bơ. Chất béo từ động vật thì từ tốt đến xấu là mỡ, bơ. Chất béo từ cá là tốt. Sau đấy chất béo đến từ gia cầm là cái con hai chân đấy, và chất béo đến từ gia súc là xấu nhất, là cái con bốn chân thịt đỏ ấy. Mỡ của nó sẽ là xấu nhất. Chất béo nó cũng có nguồn gốc từ động vật và thực vật mà. Thì mình biết là chất béo từ thực vật là nó sẽ tốt nhất, và chất béo từ cá. Nếu mà nói là chất béo omega 3 ấy, chất béo nó chia làm 3 nhé bác nhé. Omega 3 này, omega 6 và omega 9. 369. Thì 69 chính là trong những cái thực phẩm mình ăn hàng ngày, trong động vật và trong dầu thực vật. Dầu ăn mình mua về mình nấu ấy, thì đấy là việc chứa omega 6 và 9.
Nhưng riêng cái omega 3 là cái cơ thể mình tốt nhất, cơ thể mình cần nhất, thì hàng ngày là không ăn. Còn 69 thì ăn quá nhiều từ thức ăn hàng ngày, từ những cái món này này. Cái omega 3 ấy, dầu cá nó cũng là thuộc dạng Dầu cá ấy chính là omega 3 đấy ạ. Ừ. Đấy. Thì tí nữa mình sẽ nói về việc bổ sung omega 3 như nào cho nó hợp lý. Nhưng mà mình hiểu là chất béo nó nên có từ thực vật và động vật cũng giống như chất đạm. Nhưng mà nó cũng giống như chất đạm là những cái có nguồn gốc từ thực vật thì nó sẽ tốt hơn, nó tốt cho tim mạch hơn. Còn trong động vật thì nó lại cái chất béo của cái con không có chân, con bơi dưới nước thì nó tốt hơn là cái con trên bờ và nó nhiều chân. Đấy. Thì đều có cái sự phân loại như thế. Nữa là chất béo có nguồn gốc thực vật thì dầu thực vật trừ dầu cọ và dầu dừa, tức là hai cái loại này, cọ và dừa chính là chất béo xấu vì là nó ở dạng rắn. Các loại hạt như óc chó, hạt nhân, hạt điều, maca, đấy mấy cái hạt này là chứa chất béo tốt này. Quả bơ của mình đấy cũng là chứa chất béo tốt. Đấy nhé. Thì tóm lại là chất béo mà có nguồn gốc từ thực vật hoặc từ cá thì nó sẽ là tốt, được chưa ạ? Chê, nếu thế chị thì đi công chứng cho em cái căn cước đi qua Bùi Phương, được chưa ạ? Chị vào cái ba lô của em ở trong ấy, cứ lấy cái ví trong ví. Sử dụng chất béo thì như thế nào tốt cho cơ thể, cái phần này là phần quan trọng này. Bác cứ nghe cháu đọc nhá. Lên sử dụng 2/3 là thực vật, 1/3 là động vật, được chưa? Tỷ lệ đấy. Thực vật nó sẽ tốt cho tim mạch, 2/3 thực vật, còn 1/3 là động vật, thì tỷ lệ ở đấy nó tốt. Chất béo từ thực vật thì tốt nhất là dùng những hạt có dầu nguyên hạt như ô liu, tráng, đậu lạc vừng. Đậu lạc vừng cũng là chất béo cũng được nhất. Chất béo động vật nên chọn các loại dầu mỡ từ cá, đặc biệt từ một số loại như cá trích, cá mòi, cá hồi. Giống như hôm trước cô Giang ở Thanh Hóa ra, cô nói nhà cô Hậu Lộc gần biển ấy, nên rất nhiều cá mòi. Cá mòi đây thì hôm trước mình lên nghe công ty bác sĩ Tú nói là cái loại dầu chất béo tốt nhất từ cá đấy là từ con cá mòi. Cá mòi ở chợ này thỉnh thoảng vẫn nó có bán cá mòi. Cá mòi, cá hồi, cá trích, cá thu đấy. Cá trích thì cũng có đấy, nhưng mà cá hồi thì những cái con này là những con mà chứa chất béo tốt omega 3 nhiều. Còn cá đồng là không có. Cá đồng nó chỉ có mỡ bình thường thôi, chất béo bình thường, không phải là chất béo tốt omega 3, được chưa ạ? Chất béo chỉ nên dùng một lần, không được tái chế, vì chúng chứa nhiều chất béo chuyển hóa và gốc tự do có hại cho sức khỏe. Đấy là cái món chiên đi chiên lại. Trước đây là cứ dán cái gì xong còn thừa mỡ là gạn đi xong là để lại, hôm sau nấu tiếp, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ không để lại cái mỡ đấy nữa, đấy là chất béo chuyển hóa. Nó mà đi vào cơ thể thì nó lại tăng mỡ nội tạng, nó lại tăng mỡ máu, nó lại xơ vữa, nó lại tăng bắp, được chưa? Calo từ chất béo trong ngày nên duy trì khoảng 20% so với tổng calo cung cấp và không nên vượt 30%. Có nghĩa bây giờ con số bình rượu của bác là 1.400 chẳng hạn, thì khoảng 20% của cái 1.400 ấy nó sẽ lấy từ chất béo. Khoảng hơn 200 calo sẽ được cung cấp từ chất béo, thì nó sẽ tốt hơn, được chưa? 20% thì hàng ngày mình ăn ức gà nó cũng có chất béo đấy. Đúng không? Trong F1 nó cũng có 1 gram chất béo các bạn. Thay đổi cách chế biến. Đây, cái này chính là cái vừa nãy bác đề cập đấy. Ví dụ dùng dầu ăn để trộn salad, thay vì dùng để chiên thì là trộn salad. Cách nữa là nấu chín thực phẩm rồi mới cho vào. Có nghĩa là bình thường xào rau là đảo hành phi tỏi, phi hành tỏi cho vào đảo. Thì đấy là cách để biến chất béo tốt thành xấu. Nhưng bây giờ vẫn có thể sử dụng chất béo tốt bằng cách là nấu chín bằng nước đi, tắt bếp, nhiệt nó hạ xuống, bắt đầu trộn dầu ăn vào. Thì lúc đấy được ăn chất béo tốt, được chưa? Cũng như là nấu canh, nấu tiếp, nấu sốt cà chua cũng thế. Nếu bác cho mỡ dầu vào, bác phi cà chua lên xong bắt đầu là nấu thì nó thành chất béo không tốt. Nhưng nếu bác nấu chín cà chua đi, bác tắt hết xong cho dầu ăn thì là mình được ăn chất béo tốt và lại hấp thu được vitamin A. Nhưng mà đa số cái hầu hết cách chế biến, ví dụ nấu nước chấm là cứ phải
cho vào làm thì đó cái đã. phải phi hành tỏi. Ừ. Cho hỏi lại cái căn cước của chú ai thôi gì. Đấy, được chưa, bác hình dung chưa? Rồi rồi, mang về nhé, thôi đừng đừng để lại quán nhé. Thay đổi cách chế biến nhá, được chưa, là mình mới được ăn chất béo tốt, còn nếu không là mình sẽ ăn chất béo xấu đấy. Đấy, gọi là xào ngược đấy. Nên sử dụng bổ sung omega 3 hàng ngày bằng các sản phẩm giàu omega 3 trong các bữa ăn để tăng cường sức khỏe, giảm mỡ máu, cholesterol xấu và LDL, tăng cholesterol tốt, HDL lên. Đấy, thế thì bây giờ liên quan đến omega 3 nhá. Thì cháu chia sẻ là hàng ngày là mình đang ăn thiếu chất béo tốt đúng không? Omega 3 là chất béo tốt, còn đâu chất béo không tốt và chất béo tốt, chất béo bình thường mình đang ăn rất nhiều. 6 và 9 là chất béo không xấu nhưng nó cũng là chất béo bình thường và mình đang ăn rất nhiều. Các đưa đi cháu mượn. Bây giờ nhá, chất béo bây giờ mình có nghĩa là mình thực trạng của mình đang là thiếu chất béo tốt đúng không? Thiếu béo tốt, đấy chính là thiếu gì? Omega 3. Được không ạ? Vậy thì bài toán của mình là mình cần phải tăng lên. Để làm gì? Tăng béo tốt thì vai trò từ lúc đầu là mình nói rồi, đặc biệt là nó sẽ giúp cho tốt vào thì nó sẽ hạ xấu xuống, đúng không ạ? Cái đối trọng mà trong cơ thể của mình lúc nào nó có một cái đối trọng, là có nghĩa là bây giờ mình đang có một kho dự trữ chất béo xấu trong người. Vậy thì mình đang thực hiện cái việc thay đổi chế độ ăn, nó cũng đang giảm dần. Nhưng nếu mà bây giờ để tăng cường tổng lực cho cái việc là xử lý những thằng xấu này triệt để thì mình cần phải tăng cái công tốt này lên. Nếu mà cơ thể của mình nó tăng được tỷ lệ omega 3 lên thì cái xấu nó sẽ giảm rất nhanh. Thế thì cái việc tăng omega 3 tức là tăng chất béo tốt, thì cái phương án số 1 đấy là ăn từ thực phẩm thông thường. Thực phẩm thông thường đấy chính là mấy cái món mà vừa nãy kê bác, đúng không? Ví dụ như là mình cần phải ăn cá này, mấy cái loại cá cháu vừa kê ấy. Số 2 là mình sẽ phải ăn các loại hạt này, hạt nhân, óc chó, hạt điều, mắc ca, hạt thông. Thứ ba nữa là mình cần phải ăn những cái loại ví dụ như là dầu ăn nhưng mà là dầu ô liu, dầu cải, dầu gì đấy, được chưa ạ? Đấy, và cái đây hầu hết nó chỉ đến từ ba cái này thôi, đấy là từ thực phẩm thông thường, được chưa ạ? Thế thì nếu như mình sử dụng từ những thực phẩm thông thường như thế này, những cái thực phẩm này mà cá, ví dụ cá thu hoặc cá hồi thì có đắt không? Hồi đúng không? Hoặc là chỉ ví dụ cá mòi, cá trích thì có vẻ là nó sẽ chi phí nó ít hơn, đúng không ạ? Thế nhưng nếu như mà mình bổ sung từ thực phẩm thông thường như thế này ấy, thì nó đầu tiên nó có một cái đấy là chi phí rất là cao, đúng không ạ? Cá hồi mà khoảng 600.000 một cân, cá thu cũng 200-300.000 một cân, những loại ngon, những cái loại hạt này rất đắt, dầu ô liu một chai nhỏ rất đắt, đúng không ạ? Thì chi phí rất cao, đấy là số 1. Số 2 là gì? Về năng lượng thì sao? Calo thì sao ạ? Rất nhiều calo, đúng không ạ? Chất béo mà 1 gam chất béo thì bao nhiêu? 9 calo, đúng không ạ? Bây giờ mà mình ăn tận mấy lạng cá, hoặc là mình ăn cái hạt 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 điều nhé, cháu lấy cái đơn cử như chỉ 100 g hạt điều thôi này là khoảng xấp xỉ 600 calo. Đấy, nó nhiều calo thì đấy. Thế thì nếu như mình bổ sung omega 3 từ thực phẩm thông thường thì chi phí cao, và số 2 là nhiều calo. Nếu mà nhiều calo thì tốt, tốt có dù có tốt đi chăng nữa nhưng nhiều calo thì vẫn bị thừa năng lượng, thì lại vẫn là khó kiểm soát cân nặng, đúng không? Đúng không ạ? Đây là giải pháp số 1 là dùng thực phẩm thông thường. Giải pháp số 2 là dùng thực phẩm bổ sung, đúng không? Thế thì ví dụ như thông thường là phải ăn thức ăn hàng ngày bình thường, còn dùng thực phẩm bổ sung chính là những cái lọ này giống như hôm nọ cho nói về đạm ấy, là thực phẩm bổ sung có nghĩa là nó bổ sung chính xác những cái này thôi. Còn đâu ví dụ ăn cái này thì ngoài omega 3 ra thì nó còn có cả những cái chất khác nữa, đúng không ạ? Thế thì như vậy nó sẽ làm tăng calo. Nhưng mà ví dụ mình dùng những cái viên thực phẩm bổ sung, cái này gọi là thực phẩm bổ sung và vai trò của nó là bổ sung omega 3, đúng không ạ? Thì với những cái việc dùng thực phẩm bổ sung như này thì nếu mà tính ra về chi phí thì cũng tương đối là tiết kiệm, rất là tiết kiệm các nhé. Số 2 nữa là calo của nó cực thấp. Một cái viên dầu cá ngày cháu dùng này nó có 7 calo, nhưng mà cái hàm lượng omega 3 của nó đậm đặc 7 calo.
7 calo thì nó không làm phát sinh tăng nhiều calo trong cái thực đơn của mình, đúng không ạ? Thì nó sẽ mới giúp được cho mình đạt mục tiêu là bổ sung được mà lại không bị thừa calo. Đấy, thì đấy chính là cái giải pháp bổ sung. Nhưng mà như cháu là cháu chọn cái giải pháp này bởi vì cháu biết là cái viên này là ứng dụng công trình đạt giải Nobel. Còn đâu từ thực phẩm này là phải ăn rất nhiều và phải mắc tiền, cá hồi bây giờ là đắt lắm. Đó, thì đấy là cái giải pháp bổ sung omega 3 nhá, bác có thể tham khảo. Bởi vì là sau này cháu làm cho bác rồi, cái thẻ của bác rồi thì bác thích thì bác có thể tự mua được chưa ạ? Thì đấy là sử dụng chất béo như nào cho hiệu quả, được chưa? Chốt lại là phải biết phân biệt tốt xấu, ưu tiên ăn nhiều tốt hơn. 2/3 là chất béo từ thực vật thì càng tốt, chưa ạ? Động vật thì nên ăn cá. Số nữa là không tái chế. Số nữa là thay đổi cách chế biến, là thay vì cho dầu mỡ vào khi thành tỏi thì cho vào cuối cùng, được chưa ạ? Và phải đặc biệt lưu ý tăng cường chất béo tốt omega 3 lên, thì nó sẽ đặc biệt đối với những người mà nhiều mỡ nội tạng, mỡ máu thì càng cần phải tăng omega 3 lên, được chưa ạ? Và omega 3 thì nó có nhiều lắm, ở hiệu thuốc nó bán rất nhiều và nó bán, mình cứ ra mình hỏi mua dầu cá nó nhiều lắm. Nhưng mà những cái lọ ở đấy người ta bán khoảng 100-200 nghìn một cái lọ rất là to, hàng trăm viên. Thì cháu hỏi bác là một vài trăm, 200 nghìn một cái lọ hàng trăm viên như vậy thì cái dầu ở trong cái đấy nó là dầu cá này, dầu cá gì mà nó lại một cái lọ to như thế, hàng trăm viên như thế, có hơn 200 nghìn một lọ. Mình phải đặt câu hỏi nó là cái dầu gì, dầu cá gì trong cái đấy, đúng không? Nên là cái quan trọng là mình cần phải có kiến thức. Người ta thông thường người dân ấy là người ta nói là bổ sung cái đấy để cho nó sáng mắt, chứ chưa nói đến cái, không nói đến cái bổ sung để mà Tí nữa cháu sẽ cho bác đọc thử cái cuốn là trong cái cuốn sản phẩm chuyên sâu của bác Lượng ấy, nó có một cái sản phẩm bác ấy viết về cái chất béo tốt này. Thì trong cái vai trò của chất béo tốt ấy, nó sẽ nổi omega 3, nó sẽ nổi lên 5 cái vai trò tác động cực lớn của omega 3. Đấy là đầu tiên là vào não, tốt cho não. Số 2 là tốt cho mắt. Số 3 là tốt cho khớp. Số 4 là tốt cho mạch máu. Và số 4 là tốt cho da và tóc. Đấy là chất béo tốt này. Mạch nhé, tim mạch đấy bác, có nghĩa là bác hình dung ra là đây là cái mạch ban đầu, là mình nhìn là cái này, cái mỡ xấu ở trong cái mạch này. Đây chính là xấu, đúng không? Vậy thì bây giờ mình đưa cái mỡ tốt nó ở dạng lỏng, đúng không bác? Dạng lỏng ấy. Thì cái mỡ tốt nó giống như là cái quét rác, cái xe rác, cái chổi nó quét, nó đóng thứ mấy ông này thì đấy. Thì cái vai trò của omega 3 mỡ chất béo tốt đối với cái mạch nó là như vậy. Có nghĩa là nó sẽ vào, nó đẩy, nó hỗ trợ cho cái việc đẩy. Cho nên là nếu như bác có cái mục tiêu cải thiện mỡ máu với mỡ nội tạng của bác thì bác nên sử dụng cái viên này. Còn như cháu thì không có vấn đề gì về thừa mỡ, nhưng mà cháu đang tính toán là trong khẩu phần ăn của cháu thì nó phải có chất béo tốt. Và hiện tại là hàng ngày là cháu không có ăn thực phẩm thông thường chứa chất béo tốt. Cá biển cháu không đâu ăn đâu, mấy loại hạt cháu cũng không ăn, và dầu ô liu cháu cũng ra không ăn. Thì cháu thay thế bằng cái phương án này để cho nó đỡ nhiều calo. Và cái công trình đạt giải Nobel nên là dùng nó sẽ khoái hơn. Đây, cháu đọc lợi ích của omega 3 đối với cơ thể nhé. Ngăn tác nhân gây bệnh tim mạch như đột quỵ, nhồi máu cơ tim, và ngăn ngừa các mảng xơ vữa. Nên mà cái mảng xơ vữa nó bám vào thành mạch ấy. Và trong động mạch, hỗ trợ bệnh viêm khớp dạng thấp và trầm cảm. Trầm cảm có phải là bệnh về liên quan đến thần kinh không? Não không? Thì cái chất béo tốt chính là nó hỗ trợ cho não. Tác dụng hiệu quả với bệnh nhân cao huyết áp, vì nó liên quan mạch máu mà, huyết áp là mạch máu. Ngăn ngừa bệnh đông máu vì omega 3 giữ các tiểu kết cầu không kết khối vào nhau, giúp ngăn ngừa hình thành bệnh đông máu. Giảm mỡ trong gan và chứng viêm với người bị mỡ gan không do rượu bia. Phát triển não bộ và tăng cường thị lực. Não với mắt ấy. Hỗ trợ các bệnh rối loạn thần kinh như Alzheimer, thấp khớp, viêm loét đại tràng và vẩy nến. Những người mà bị bệnh ngoài da đó là người ta dùng rất thiếu chất béo tốt, cho nên người ta mới phát sinh mấy cái bệnh ngoài da vậy. Vì mình đọc sách mình biết là thiếu những cái vấn đề sức khỏe nó phát sinh đều do thiếu hụt dinh dưỡng mà. Đó, thì mấy cái ông mà da vẩy nến, cái sần sần này là 100% là ăn thiếu chất béo tốt. Cho nên khi mình bổ sung vào cái là da nó cải thiện ngay.
cải thiện giấc ngủ này, tốt cho da, kiểm soát lượng dầu của da, kiểm soát độ ẩm của da, giảm nguy cơ mắc bệnh ung thư ruột, giảm sự tăng lớp sừng của nang lông, có nghĩa là cho cái da ấy, giảm lão hóa da sớm và mụn, tốt cho phụ nữ mang thai và cho trẻ nhỏ, đúng không? Có phải là phụ nữ mang bầu như ngày xưa ấy, là đi khám, bác sĩ luôn luôn kê cho bọn cháu là thứ nhất là bổ sung canxi, hai là bổ sung sắt, ba là bổ sung cái EPA, DHA, omega 3, chính là ba cái axit béo. Omega 3, EPA và DHA là ba axit béo mà rất cần trong giai đoạn mang thai để phát triển cái ống thần kinh của cái thai nhi, đặc biệt là trong 1-2 tháng đầu. Nếu mà bổ sung thiếu những cái đấy thì cái việc hình thành cái ống thần kinh của cái thai nhi nó sẽ kém. Cho nên là omega 3 là cực tốt cho bà mẹ mang thai và cho trẻ con, nó phát triển trí não. Rồi, bài này những điều cần nhớ nha. Nhận diện được chất béo tốt hay xấu bằng mắt thường, được chưa? Là dạng lỏng và đông đặc. Chất béo xấu là chất béo đến từ động vật trừ các loại cá. Chất béo tốt là chất béo đến từ thực vật trừ dầu cọ và dầu dừa. Đấy, hiểu không bác? Bổ sung chất béo tốt để hỗ trợ quá trình giảm cân, tăng đề kháng, giúp hệ tim mạch khỏe mạnh. Giảm cân là phải cần ăn rất nhiều chất béo tốt. Bác sĩ Thiên hôm trước đến đây nói với chúng cháu là rất sai lầm là giảm cân mà các bạn không cho hội viên, học viên người ta sử dụng chất béo tốt. Giảm cân ăn nhiều chất béo tốt để giảm chất béo xấu. Béo là nhiều chất béo xấu mà. Omega 9 cơ thể tự tổng hợp được. Tức là chất béo nó chia làm 3 loại nhé, là omega 3, 6 và 9. Thì 9 là cơ thể tự tổng hợp được, 6 có mặt trong thực phẩm hàng ngày, không cần bổ sung bằng thực phẩm chức năng nữa. Tức là cái thực phẩm hàng ngày mình ăn là mình chứa rất nhiều cái béo, cái xấu này rồi, cái số 6 này rồi, được chưa ạ? Omega 3 chất lượng cao là lựa chọn tối ưu cho cơ thể. Thì cái này mình đang không có cái thiếu, mình đang ăn không đủ. Vì cái nguồn cung cấp cái omega 3 này là chính là mấy cái món trong bữa kê. Đấy, thì đây là những điều cần nhớ của bài chất béo. Giảm cân. Đó, thì đây là cái điều cần nhớ của bài về chất béo nhé. Bác có thể muốn ghi lại gì thì bác ghi. Đầu tiên là phải biết nhận diện và phải biết phân biệt đâu là tốt xấu, đúng không? Muốn bổ sung thì phải biết nó tốt hay nó xấu thì mới bổ sung được. Đấy, phân biệt rồi đấy. Và về pháp nó là chính là phân biệt thì đến phân biệt xong mình còn biết cách chế biến, còn biết cách lựa chọn, đúng không? Còn phải hiểu tỷ lệ, đúng không? Đấy. Rồi bây giờ cháu mời bác xem cái video này công ty không phải là để chế độ riêng tư là mình không xem được nữa. Ok. Rồi đấy chính là cái nội dung của cái bài về chất béo. Thì bác thấy nó có rõ ràng không? Rõ ràng dễ hiểu rồi đúng không? Và về là thực thi thôi, thực hiện thôi. Đấy. Bác thấy là những cái nội dung này có nhiều người biết không? đa số là không biết, cho nên thích ăn những cái món sẵn này. Vì nó ngon, nó rẻ, nó sẵn, đúng không ạ? Bánh rán có 5.000 một cái to chà bá, ăn thì rõ ngon. Là cái gì cũng cái thích chiên xào, không những là dùng nó từ cái tốt rồi đâm ra cho nó chuyển thành cái xấu. Chuẩn luôn. Thế thì đấy chính là cái điều mà thực trạng bây giờ đấy, là đang